Thành Nghị bác bỏ tin đồn trên mạng, vụ tai nạn của xe Yaiwan với kịch bản Grok của anh được tiết lộ trong buổi phát sóng trực tiếp. Người dẫn chương trình đã trêu chọc Thành Nghị, bình thường cậu không chơi điện thoại di động, cậu còn bảo mọi người khác ngừng chơi nữa, vậy cậu làm gì trên trường quay vậy? Hiển nhiên Thành Nghị trả lời câu hỏi này rất dễ dàng. Tiểu Yến thật sự không để ý, anh à, không khí làm việc của anh bình thường rất náo nhiệt. Thành Nghị quả thực xứng đáng làm thủ lĩnh của nhóm bầu không khí. Sau màn tán gẫu này, ngay cả mấy con kiến đi ngang qua chắc cũng phải dừng lại tán gẫu vài câu. Thú vị hơn nữa là, rõ ràng là Chiki của chúng ta không hề nghĩ mình là một ngôi sao. Trong mắt cậu ấy, tất cả mọi người cùng quay phim đều là một đơn vị. Ơi, đơn vị của anh và đơn vị của em hình như khác nhau. Không ngờ, câu hỏi tiếp theo của người dẫn chương trình lại khiến trưởng nhóm bầu không khí của chúng tôi hoảng sợ. Người dẫn chương trình, nếu không chơi điện thoại, bạn sẽ tìm niềm vui ở đâu? Thành Nghị, tan làm em sẽ kiểm tra điện thoại. Thầy ơi, em có điện thoại, không phải là em không nghịch điện thoại đâu, tan làm em vẫn nghịch điện thoại mà. Tiểu Phàm suýt nữa bị thầy Thành Nghị của chúng tôi cười nhạo. Khi nói ra lời này, Tiểu Phàm rõ ràng nhận ra mình đang hoảng loạn. Thực ra, không phải vì cậu sợ nói chậm lại, người khác lại hiểu lầm cậu là cán bộ cũ. Phải, tôi nghe thấy rồi, Chiki, chúng ta nghe thấy bằng cả hai tai, bạn có điện thoại di động, bạn chỉ không nghịch nó thôi. Tôi vẫn còn nhớ một cuộc phỏng vấn cách đây rất lâu, khi người dẫn chương trình hỏi một câu hỏi tương tự, bạn nghĩ điều mọi người hiểu lầm lớn nhất về bạn là gì? Thành Nghị, mọi người đều nói tôi lúc nào cũng mất kết nối internet. Tôi thực sự muốn làm rõ điều này, thực ra, tôi lúc nào cũng quay phim nên không có nhiều thời gian xem điện thoại, nhưng khi không làm việc, tôi vẫn đọc tin tức thời sự và xem phim. Tôi hy vọng mọi người đừng gọi tôi là cán bộ cũ, game thủ mất kết nối internet hay người dùng PHS nữa. Tôi hơi sợ, tôi cảm thấy mình như một người nguyên thủy nào đó, phải làm sao đây? Kỳ càng giải thích, tôi càng muốn cười, một người đàn ông lương thiện, dũng cảm dấn thân vào giới giải trí. Trong cơn tức giận, anh ta đã nổi giận một lúc. Trong vở kịch, tôi đã bị diễn xuất của thầy Thành Nghị làm cho cảm động đến rơi nước mắt, nhưng ngoài vở kịch, tôi lại bị thầy Thành Nghị làm cho cười rồi khóc tương đương. Khi nói về những meme phổ biến trên internet, anh ấy sẽ xấu hổ khi nói rằng thực sự rất khó để ghi nhớ chúng. Tôi phải nói rằng việc thích Chiki thực sự khiến cuộc sống của chúng ta tràn ngập nhiều màu sắc khác nhau. Sau khi cười rồi khóc, tôi cũng hiểu rõ hơn về nhân vật của anh ấy. Anh ấy không mang điện thoại đến trường quay vì anh ấy luôn mang theo kịch bản bên mình và anh ấy luôn nghiên cứu cách diễn xuất tốt hơn cho vai diễn này. Anh ấy không dùng điện thoại nhiều ở nhà nên không thể theo kịp các chủ đề thịnh hành mới nhất trên mạng. Bởi vì khi về nhà, anh ấy phải viết những tiểu sử nhân vật dày đặc và nghiên cứu kỹ lưỡng xem các nhân vật mình đang xây dựng có tiềm năng hơn không. Từ một bộ phim ăn khách được mong đợi đến bị chế giễu là bộ phim tệ nhất năm Go to the Mountain and the Sea đã mang đến cho Trình Nghị một thảm họa Waterloo tai tiếng với những lỗi kịch bản được tô đậm, đôi giày Crocs và những hiệu ứng đặc biệt thường thấy với giá 5 xu. Ngay cả diễn xuất của anh cũng bị chỉ trích là dập khuôn. Khi một bộ phim kinh phí 300 triệu nhân dân tệ lại rẻ như quảng cáo trò chơi điện tử thì sự chuyên nghiệp và chính trực của nam diễn viên bị đặt dấu hỏi. Ban đầu, mọi người đều mong chờ Thành Nghị trở lại với Đi lên núi và biển. Dù có thất bại, ít nhất anh cũng có thể giữ được sự an toàn của mình. Ai ngờ rằng khi phim lên sóng, không chỉ vùng an toàn của anh bị phá vỡ mà ngay cả danh tiếng anh gầy dựng bấy lâu cũng tan thành mây khói. Nhiều khán giả trực tiếp phàn nàn rằng phim quá thô thiển đến nỗi họ chẳng buồn phê bình, chỉ xem như một bộ phim hài. Một số người thậm chí còn thẳng thừng gọi đây là phim truyền hình tệ nhất năm. Trước khi công chiếu, Đi lên núi và biển đã được kỳ vọng rất nhiều và được chọn làm phim chính. Cả giới quan sát lẫn người hâm mộ đều kỳ vọng Thành Nghị sẽ mang đến một bữa tiệc thị giác như Liên Hoa Tháp, thậm chí có người còn dự đoán rằng phim chắc chắn sẽ lọt vào top 3 của năm sau khi công chiếu, tạo nên một huyền thoại ăn khách khác. Kết quả ra sao? Khi phim ra mắt, khán giả đã vô cùng kinh ngạc, không phải vì kinh ngạc mà là vì sự thô thiển đến mức khó tin. Tập phim mới nhất quá lố đến mức buồn cười. Trình Nghị vào vai Tiểu Thu Thủy đang đối đầu với một nhóm cao thủ võ thuật, tay cầm một kịch bản được đánh dấu bằng bút dạ quang màu xanh lam. Khán giả thoáng bối rối không biết liệu điều này là cần thiết cho cốt truyện hay là một lỗi diễn xuất trắng trợn, nhưng kịch bản được đặt quá sát vào những cảnh quay cận cảnh đến mức không thể nào xóa bỏ được. Buồn cười hơn nữa, một số cư dân mạng tinh mắt nhận thấy rằng khi máy quay lia đến lưng của Thành Nghị, đôi giày Crocs đế giày màu trắng tinh của anh cũng hiện rõ mồn một. Trước đó, đoàn làm phim đã ca ngợi sự tận tụy và chăm chỉ của anh, khẳng định anh vẫn kiên trì trong các cảnh chiến đấu ngay cả sau khi bị thương. Việc tiết lộ đôi Crocs của anh là một cái tát thẳng vào mặt. Nếu họ cầu kỳ như vậy, tại sao họ lại không đi giày phù hợp với nhân vật của mình?
Một số người cho rằng khâu biên tập hoặc hậu kỳ là lỗi của họ, nhưng bất kể ai là người phải chịu trách nhiệm, cuối cùng Thành Nghị vẫn phải nhận lỗi. Bên cạnh đó, cư dân mạng còn nói đùa rằng những hình ảnh cắt ghép trong suốt bộ phim được thực hiện bằng chân của họ, trong cảnh cưỡi ngựa trên vách đá, chân ngựa gần như bị cào xước, hậu cảnh mờ ảo như giấy dán tường và các hiện tượng trên màn hình xanh lá cây hiện rõ đến mức không thể bỏ qua. Sau khi chi 300 triệu nhân dân tệ cho sản xuất, kết quả lại rẻ tiền đến mức trông giống như một quảng cáo trò chơi điện tử, thật nực cười. Trang phục và trang điểm thì hời hợt, nhưng ngoại hình của Thành Nghị lần này thậm chí còn không thể sánh bằng. Nhớ lại cảnh khuôn mặt của Vương Nhất Bác bị chỉ trích dữ dội vì sưng tấy trong những ngày đầu của đợt tem, Thành Nghị vẫn chưa rút ra được bài học cho mình lần này. Trong một số cảnh quay, khuôn mặt anh trông như một chiếc bánh bao hấp, hoàn toàn mất đi nét quyến rũ cổ điển thường thấy. Khuôn mặt tự nhiên trông rộng hơn khi diễn viên quay ngang, vì vậy nếu không kiểm soát chặt chẽ tư thế của mình, làm sao họ vẫn có thể trông hào hiệp được. Anh trông như một chiếc bánh bao hấp, diễn xuất của anh không đủ để cứu vãn danh tiếng của anh. Nhiều khán giả phàn nàn rằng diễn xuất của anh bị dập khuôn nặng nề, với những cái cau mày, miệng méo và biểu cảm mắt mở to, luôn lặp lại. Bất kể cảnh nào đầy cảm xúc, vai diễn kinh điển trước đây của anh trong Bạch Phát Tu La Vương, dựa trên cảm xúc tinh tế và lời thoại chắc chắn, nhưng lần này phát âm của anh lại bị lắp bắp và hơi thở không đều, ngay cả kỹ năng cơ bản của anh cũng có vẻ hơi yếu. Thực ra, Thành Nghị luôn ở trong tình thế khó xử giữa sự nổi tiếng và tài năng. Lưu ly liên tháp cho phép anh gặt hái những lợi ích của thể loại tiên hiệp, mang lại cho anh một khởi đầu cao hơn nhiều so với các diễn viên cùng thời, nhưng anh vẫn thiếu một tác phẩm thực sự mang tính đột phá. Thật bất ngờ, Tiên Sơn Hải Thượng không chỉ không thể thúc đẩy sự nghiệp của anh mà còn cản trở anh trên mọi phương diện, từ biên kịch đến diễn xuất. Ngược lại, các diễn viên khác như Ngụy Đại Huân đã xoay chuyển tình thế trong Pháo Hoa Nhân Gian với một vai phụ khắc họa Mạnh Ngạn Thần với sự kiên cường và duyên dáng đầy cảm động, thậm chí còn giảm cân và thay đổi bản thân để phù hợp với vai diễn. Sau khi bộ phim phát sóng, nguồn lực của anh tăng vọt và danh tiếng của anh cũng tăng vọt. Lưu Vân Ninh cũng đã từng bước trau dồi kỹ năng diễn xuất và lời thoại của mình qua Mộng Thư Uốn Eo. Tuy ngoại hình của anh thường bị tranh cãi, nhưng sức hút và danh tiếng của bộ phim vẫn không hề suy giảm. Vì vậy, nếu một diễn viên muốn tiến xa, chỉ dựa vào thành tích trong quá khứ và sự yêu mến của người hâm mộ chắc chắn là không đủ. Khi một bộ phim thất bại, ekip sản xuất nhận hết trách nhiệm, nhưng bản thân các diễn viên cũng phải tự vấn xem liệu kỹ năng diễn xuất của mình có bị trì trệ hay đã quên mất khát vọng ban đầu. Thất bại của Vươn Lên Núi Biển không chỉ nằm ở kỹ thuật thô sơ mà còn ở thái độ. Đôi mắt của khán giả rất tinh tường, họ có thể nhận ra ngay liệu một diễn viên có thực sự tâm huyết với vai diễn hay không.